Sung này, vừa nãy người thuê nhà ở ngoài thị trấn gọi điện cho em ra đó lấy tiền đấy. Hay lát nữa anh ra đấy đi, để em ở nhà em còn đi cắt một chút cỏ mang về lót chuồng gà nữa. Họ gọi điện cho em rồi ạ. Vâng. Thế thì để lát nữa anh đi ra đó, anh lấy tiền rồi anh về. Vâng. Nếu anh lấy được tiền thì em nghĩ rằng anh cũng nên gọi điện cho anh Tao trả bớt tiền cho mình đi. Lần này thì anh ra đó lấy tiền thì anh cũng gọi điện cho anh ấy để trả tiền. Vâng. Vậy thôi, nếu anh làm xong việc ở nhà rồi thì anh cứ đi ra đó cho sớm, để họ cũng còn phải đi làm nữa, họ không thể ở nhà ngồi chờ chúng ta đâu. Thế cũng được. Mà ngày hôm nay em có bắt gà không? Em cũng đã đặt tiền và mua gà giống rồi, nhưng để em làm xong chuồng trại hết đã, xong em mới bắt về nhận. Thế cũng được. Thế anh đi nhá. Vâng, anh rửa tay đấy đi. Cái bể cá anh Sung xây cũng rộng thật, nhưng mình đợi mọi thứ hoàn thành xong mình cũng sẽ mua cá về để thả. Anh đi đây em ạ. Vâng, anh đi đi, em cũng đi cắt cỏ bây giờ đây.
Cũng may là mình hỏi thuê được căn nhà ở thị trấn này, giá cả thì cũng hợp lý. Tại vì mình thuê lâu dài nên là mình cũng nói với bà chủ là thuê 8 triệu một tháng. Còn bình thường thuê ngắn hạn thì sẽ là 10 triệu một tháng. Nhưng mà ở đây mình cũng thấy đầy đủ tiện nghi, thoáng mát mà lại gần đường đi lại, xe cộ ra bác sĩ bệnh viện khám bệnh cũng tiện. Hiền à, em vừa nói gì vậy? Vâng, em vừa nãy em ở đây em cũng chẳng nói gì, em vui quá nên là em bảo là mình thuê được cái căn nhà này hợp lý quá, giá cả thì cũng vừa phải, nên là em vui thì em cứ nói thôi. Vậy à? Anh dậy rồi à? Ừ. Anh cũng thấy mảnh đất này cũng được. Nhưng mỗi tội là nó hơi nhỏ, mình không có vườn để mình chăn nuôi thêm ấy. Anh lúc nào cũng chăn nuôi, mình ở đây nó thoải mái rồi, mình lo đi làm bên ngoài cũng thiếu gì việc đâu. Em đừng có nói như vậy. Nếu mà mình có thêm mảnh vườn, mình chăn nuôi thêm những con vật nữa thì nó cũng vui cửa vui nhà, mà mình có thể kiếm thêm thu nhập nữa. Thế nếu mà anh nghĩ được như thế thì hồi trước Duyên đã cho anh mảnh đất đấy thì anh chẳng lấy. Nếu mà anh lấy mảnh đất đấy, có phải là bây giờ mình đã có một trang trại rộng rãi để chăn nuôi hợp với ý nghĩ của anh bây giờ không? Anh nhắc tới Duyên em mới nhớ, tối hôm qua anh nói với em là anh sẽ không lấy tiền công mà làm cho gia đình nhà Duyên nữa. Chuyện như vậy là làm sao hả anh? Hai người họ là những người bạn thân của anh đến đấy làm giúp họ thôi, chứ anh cũng không muốn lấy tiền công của họ đâu. Anh thử nghĩ xem, anh nói như vậy thì bây giờ em nói nhá, cái tiền thì đất ở trong kia anh cũng chưa bán được, cũng không có tiền, mà bây giờ tiền thuê nhà, tiền ăn tiêu hàng tháng, rồi em thì lại sắp sinh nữa, thế thì anh cứ nói như vậy thì lấy đâu ra tiền mà lo cho em. Em cứ ở nhà nghỉ ngơi đi, rồi mấy hôm nữa anh cũng sẽ đi làm để kiếm tiền cho chặt cuộc sống thôi. Mà anh đi làm thì có đi xa không? Anh còn phải no và chăm sóc em chứ, nếu anh đi xa thì ai sẽ chăm sóc em được? Anh đi làm mấy hôm anh sẽ cũng về để thăm em và mang tiền về cho em sinh hoạt nữa. Thế trong thời gian anh đi làm mà anh không có ở nhà ấy, nhỡ em xảy ra chuyện gì thì biết làm sao được. Nên anh phải ở nhà chứ, còn phải chăm sóc, còn lo cho em bao nhiêu là việc nữa chứ. Hay là anh muốn nói dối với em để anh tiện cái việc anh sang nhà Duyên để giúp đỡ gia đình nhà Duyên chứ gì? Không, anh sẽ không lên đấy là giúp đỡ họ nữa đâu. Mà thôi, bây giờ anh xem bàn ghế nhà cửa bẩn chỗ nào anh lau thì dọn đỡ giúp em đi. Mình mới đến đây ở thì em cũng chưa dọn được gì nhiều đâu. Em mệt và bụng to, khó làm lắm nên em chỉ dọn qua qua thôi. Thôi em cứ nghỉ ngơi để anh làm cho. Nào. Anh thấy không? Nhà rất là bẩn đây này. Em thấy anh cứ rảnh một chút thôi là anh lại sang nhà Duyên để giúp đỡ gia đình nhà Duyên rồi. Việc ở nhà mình thì không lo mà làm. Bây giờ anh sẽ không tới nhà Duyên để giúp cô ấy nữa đâu. Tại vì em lấy tiền công khi anh đến nhà cô ấy giúp đỡ cho cô ấy như vậy rồi, anh cũng thấy rất là ngại, anh sẽ không bao giờ đến đấy nữa. Anh nói ngại. Thế nếu mà không có em đến đòi tiền công của anh làm đấy thì mình lấy đâu ra tiền mà lo chi phí cuộc sống và thuê trọ ở mảnh đất này được? Em nói như thế thì anh không đồng ý đâu. Tại vì trước khi mà Sung ra đến nước ngoài chữa bệnh thì cô ấy cũng đã nhờ anh là đến giúp đỡ gia đình nhà cô ấy rồi. Mà bây giờ em lại quay ra em
đòi lấy tiền công khi anh ấy đến giúp đỡ họ, nên anh thấy rất là ngại đấy. Hiền ơi, cái tiền hôm trước mà anh bán xe máy anh đưa cho em đâu hết rồi, em đưa đây cho anh để một lát nữa anh tới nhà Sung rồi anh trả lại cho họ, chứ anh sẽ không lấy cái tiền công mà anh đến làm giúp họ đâu. Sao anh nói thế mà mình cũng nói được? Em tiêu hết tiền rồi, mà việc nhà mình anh chẳng lo, anh cứ toàn lo những cái việc của nhà người ta thôi. Mà còn cái chuyện tối hôm trước anh có nói với em là anh sẽ không lấy tiền của Duyên mà anh làm nữa nhé. Em không đồng ý chuyện đấy đâu. Em sẽ trực tiếp đến gặp Duyên và sẽ nói lại cái số tiền đấy cô ấy phải trả cho em đấy. Em không được làm như vậy. Hôm trước thì anh cũng đã đến nhà Sung và nói chuyện với cậu ấy, và anh sẽ không lấy đến tiền công khi anh đến làm giúp đỡ cho nhà cậu ấy, mà anh chỉ lấy lại cái số tiền mà anh đã thuê người đi tìm cậu ấy trong khi cậu ấy mất tích thôi. Không ai đi giúp thời gian dài không công như anh thế đâu. Thôi em đừng có giận anh nữa, em cứ ở nhà mà nghỉ ngơi tĩnh dưỡng đi, không đi lại nhiều không ảnh hưởng đến con đấy. Vâng, nhưng mà anh phải tới đó đòi tiền công của anh hết về cho em đấy. Nhưng mà anh thấy ngại lắm, chắc anh sẽ không lấy tiền công đấy đâu. Anh lúc nào cũng ngại. Anh không biết là số tiền đấy cũng không hề ít đâu, mà cái số tiền mà anh đòi được đấy cũng đủ để mà mình trả được số tiền mình thuê nhà nửa năm đấy anh ạ. Mà thôi, anh bỏ tay em ra. Anh lúc nào cũng nói ngại. Anh cứ đi đòi cái số tiền đấy về đây cho em đi. Anh không đòi em không đồng ý đâu. Mà thôi em, hôm qua anh cũng đã chót nói với Sung là anh không lấy cái số tiền đấy rồi. Bây giờ mà mình đến đòi một gia đình họ nữa thì không biết là họ sẽ nghĩ mình như thế nào. Anh mong tay em ra đi. Anh mà cứ nhất định cái điều kiện của anh là không lấy tiền thì em sẽ trực tiếp em đến em lấy. Em đòi cho bằng được thì thôi đấy. Em chẳng nói nhiều với anh nữa đâu. Em đi đến đấy đây. Em định đến nhà họ thật à? Đúng rồi đấy. Em đi đây. Anh ở nhà dựa mà lau chùi nhà sạch vào nhá. Cái nền nhà em thấy cũng còn sạch lắm đấy. Anh lấy cái chổi lau thật sạch lại cho em đi. Đi đâu hết nhá. Anh biết rồi. Có mỗi cái việc đi đòi tiền thôi mà cũng ngại. Lúc nào cũng ngại. Không đi đòi thì em đi đòi. Mà không biết Hiền đến gia đình nhà họ không biết có chuyện gì xảy ra không nhỉ? Thôi một lát nữa mình dọn dẹp nhà cửa xong mình cũng chạy lên đấy để xem như thế nào ấy. Mà từ ngày mình kết hôn với Hiền không biết bao nhiêu chuyện đã xảy ra. Chẳng qua mình thương cô ấy đang mang thai, không có ai chăm sóc nên mình mới kết hôn với cô ấy thôi. Nếu mà cô ấy không mang thai thì mình cũng sẽ không kết hôn với cô ấy đâu. Kể ra thì ở ngoài thị trấn này cũng nhộn nhịp thật, nhưng mà mình cũng không thích ở ngoài này cho lắm. Ở trong mảnh đất cũ của mình nó yên tĩnh hơn và nó không khí trong lành hơn.
sao dạo này nhà Duyên cứ thường xuyên khóa cổng suốt thế nhỉ? Có khi mình phải lấy điện thoại để gọi cho Duyên thôi, chứ mình không thể để cảnh này diễn ra mãi như thế mà mãi được. Không biết ngày hôm trước anh Pao tới đây, gia đình của Duyên đã nói gì với anh ấy mà anh Pao về nhà nói với mình là anh ấy sẽ không lấy tiền công của gia đình Duyên nữa. Có xem Duyên có nhà không? Alo, Duyên à? Duyên à? Em có nhà không thế em? Em đang ở nhà, có chuyện gì vậy chị? Thế chị thấy em khóa cổng, em xuống mở cổng cho chị với. Chị có chuyện muốn nói với em. Chuyện đấy phải gặp nhau mới nói được. Chị muốn nói chuyện là lấy tiền công của anh Pao ấy thôi. Em cứ xuống mở cổng đi, nói chuyện nhá. Mình không hiểu sao anh Pao lại không lấy tiền công của gia đình nhà Duyên. Trong khi đó mình rất là nghèo, đang rất là khó khăn. Lúc nào cũng chỉ coi tình bạn hơn cả vợ nữa. Cũng may là Duyên đi ra mở cổng cho mình, chứ không mình đi lối đường tắt sau nhà cô ấy, đồi núi, đá gồ ghề. Mình thì lại mang bầu như thế này, đi rất là khó đi. Cuối cùng thì cô ấy cũng ra mở cửa cho mình rồi. Em mở cổng cho chị đi. Thế hôm nay chị tới đây có chuyện gì vậy? Hôm trước anh Pao về nhà có nói chuyện với chị là anh ấy không lấy tiền công của gia đình em nữa. Chuyện như vậy là sao? Thì hôm trước anh Pao tới nhà em, anh ấy nói rằng anh ấy không lấy tiền công, trước đây anh ấy giúp đỡ gia đình em nữa. Em cũng cảm thấy rất ngạc nhiên vì chuyện đấy, nên em bảo anh ấy rằng về nói chuyện lại với chị xem thế nào. Vậy mà hôm nay chị lại tới đây rồi. Chắc là hai vợ chồng em thuyết phục hay là cầu xin gì anh ấy không trả tiền công à? Mà sao tự nhiên lại anh ấy thay đổi thế được? Sao chị lại nói như vậy? Rõ ràng là trước đó anh Pao và chị đã đến nhà em trước mặt mọi người hết. Anh Pao nói là lấy tiền công của gia đình nhà em cơ mà. Sao có một ngày vắng chị thôi mà anh Pao quay về lại bảo là anh nhất định không lấy tiền công của gia đình em nữa là sao? Chuyện này thì em cũng không biết. Hôm đó em cũng đi chợ về thì thấy anh ấy cũng đang làm giúp vợ chồng em. Anh ấy cũng cố tình làm thôi, chứ em cũng không có tiền để thuê anh ấy đâu. Nhưng anh ấy nói rằng anh ấy đến làm giúp và không lấy tiền công, kể cả trước đó nữa chị ạ. Em nói đơn giản dễ nghe như vậy sao? Mà còn ngày hôm qua nữa anh Pao đã đến giúp gia đình nhà em ấy. Em cũng lựa mà thu xếp trả thêm cả cái tiền ngày công đấy của anh ấy luôn cho chị một thẻ đi. Sao chị nói nghe vô lý vậy? Trước khi anh ấy làm giúp vợ chồng em cũng đã nói và hỏi rõ ràng với anh ấy rồi. Anh ấy nói rằng không lấy tiền công mà. Tại sao chỉ hơi động một chút mà chị lại đòi tiền vợ chồng em vậy? Em thử xem, chẳng có ai mà đi giúp không công ai mãi thời gian dài như thế đâu. Kể cả em cũng vậy thôi. Chẳng bao giờ mình lại bỏ công sức của mình đi giúp đỡ những người khác không công một thời gian dài như vậy được đâu. Thì em cũng biết là như vậy, nên chị nói lấy tiền công của anh Pao em vẫn cứ trả thôi. Nhưng em cũng thấy nhiều cái vô lý lắm chị ạ. Trong thời gian anh Pao không có việc làm thì anh ấy tới giúp vợ chồng em thôi, chứ không phải là anh ấy đi làm mà em nhờ anh ấy đâu ạ. Nếu chị đã nói như vậy thì để em sẽ lấy điện thoại gọi điện cho anh Pao để hỏi lại anh ấy xem như thế nào, rồi vợ chồng em cũng sẽ thu xếp rồi trả đủ cho vợ chồng chị ạ. Mà tiện thể đây chị cũng hỏi luôn, thế cái số tiền mà anh Pao đã phải bỏ tiền túi ra để mà thuê người đi tìm anh Sung, chồng của em ấy, anh ấy đã nói với em chưa? Anh Pao cũng đã nói rồi chị ạ. Nhưng hiện tại gia đình em cũng đang gặp khó khăn,
và cũng không thể có nhiều tiền như vậy một lúc được, nên anh chị cứ cho em xin phép thêm một thời gian nữa rồi vợ chồng em sẽ cố gắng trả đủ cho vợ anh chị ạ. Thế khất nợ như vậy thì bao nhiêu lâu mới trả? 1 tháng, 2 tháng, hay là lại tận 1 năm, 2 năm? Chứ tôi cứ đến đòi suốt, cứ thấy mọi người cứ khất nợ này mà trong khi tôi cũng sắp sinh em bé rồi, cũng cần phải tiền đến để chi tiêu các khoản rồi. Thì trước đó vợ chồng em cũng đã trả cho vợ chồng chị một khoản tiền rồi, không lẽ từng đó vẫn chưa đủ để chị đi sinh em bé sao? Làm sao mà đủ được? Chị nói như vậy thì em cũng chịu rồi ạ. Em không thể một lúc mà có nhiều tiền như thế đâu. Thế ngày hôm nay gia đình nhà cô còn bao nhiêu tiền? Cứ đưa cho tôi, ít nhiều cũng đưa đây cho tôi. Hôm trước em cũng có một chút tiền vốn để đem đi thu hoạch, nhưng anh Pao nói rằng anh ấy cần tiền, em cũng đã đưa hết cho anh ấy rồi. Mấy ngày vừa rồi em cũng đâu có tiền vốn để đi thu hoạch đâu, nên em cũng không có tiền đâu ạ. Cô nói là cô không có tiền, nhưng mà chắc chắn là chồng cô sẽ có tiền chứ. Để tôi vào gặp chồng cô, để tôi lấy tiền của chồng cô cũng được. Chồng em không có nhà đâu, chị cũng không cần phải vào đấy đâu ạ. Hay là lại lừa dối tôi chứ gì? Cứ để tôi vào xem có nhà hay không thì khắp biết. Em đã nói là anh ấy không có nhà rồi. Chị đứng lại đi. Chị đứng lại. Chị đứng lại đi. Cô cứ để tôi lên xem anh Trung có nhà không. Em đã nói là anh ấy không có ở nhà rồi, anh ấy đã ra thị trấn rồi. Chỉ có một mình em ở nhà thôi. Cô cứ như thế tôi càng chắc chắn là anh Trung vẫn đang ở trên kia. Mình biết ngay mà. Quay lại tới nhà Duyên để mà đòi tiền rồi. Tại sao Hiền lại để xe máy ở đây nhỉ? Tại còn không đóng cổng nữa. Nhỡ người lạ vào thì sao? Cô không muốn tôi lên trên nhà gặp anh Trung ấy thì cô cứ đưa tiền đây cho tôi thì tôi sẽ đi về mà. Chị nói như vậy thì em cũng chịu thôi. Bây giờ em làm gì có tiền. Mà chồng em cũng không có ở nhà đâu. Chị cũng không cần phải lên đó. Lên đó cũng chỉ mất công cho chị thôi. Thế cứ để tôi lên xem sao. Anh Pao, mày qua anh đến đây rồi. Anh nhanh chân lên đi. Anh xem chị Hiền đang nói chuyện gì đây. Tại sao hôm qua anh nói với vợ chồng em như vậy rồi, hôm nay chị Hiền vẫn tới đây để lấy tiền công của anh vậy? Sao anh Pao lại tới đây vậy? Anh không thấy em ở nhà. Anh cũng chỉ nghĩ là em sẽ đến đây thôi. Anh Pao này, hôm qua anh tới nhà em, anh cũng đã nói chuyện rõ ràng với vợ chồng em rằng anh không lấy tiền công trước đây anh tới giúp gia đình em rồi. Vậy mà hôm nay chị Hiền tới, chị ấy nói rằng chị ấy vẫn lấy tiền công. Như vậy là như thế nào vậy? Vợ chồng anh không bàn bạc với nhau hay sao ạ? Hiền này, chuyện này thì anh cũng đã nói với em rồi. Mà cái số tiền công đấy thì anh cũng sẽ không lấy nữa. Và anh chỉ lấy cái số tiền mà anh thuê người đi tìm Sung thôi. Em không đồng ý. Vậy thôi, để tránh cái tình trạng mất hòa khí của gia đình nhà anh và cũng tránh cái tình trạng chị ấy thường xuyên tới làm phiền gia đình em, thì em cũng quyết định sẽ trả đầy đủ anh cái khoản tiền công mà anh đã tới giúp đỡ vợ chồng em. Kể cả anh nói là không lấy, như vợ chồng em chắc chắn cũng sẽ trả. Nhưng hiện tại vợ chồng em vẫn chưa có tiền nhiều như vậy, nhưng em hứa sẽ trả đủ cho anh chị ạ. Thế cô nói ngay từ đầu như vậy có phải là biết điều hơn không? Hiền ạ, chuyện này là chuyện riêng của anh cũng sẽ tự giải quyết. Và cái số tiền công đấy anh cũng đã nói thẳng với vợ chồng cậu ấy rồi, anh sẽ không lấy nữa. Sao anh nói thế cũng nói được? Em cũng nhất định không đồng ý như vậy đâu. Mà anh cứ cảm giác như là lúc nào cũng coi gia đình nhà Duyên là nhất ấy. Anh chẳng coi em là cái gì ấy. Vậy thì em chia tay anh luôn đi, để em và con sẽ sống một mình. Sau này không cần phải anh no nữa đâu. Thôi Hiền ạ, em đừng có nói vậy. Chuyện này chúng ta sẽ giải quyết sau vậy. Nhưng mà anh phải nghe theo lời em cơ. Phải lấy hết số tiền công mà anh đã làm cho nhà Duyên cơ, em mới đồng ý. Được rồi,
chuyện này thì anh sẽ để tụi em giải quyết. Anh cứ như thế này với em mãi thì có phải là em không bao giờ giận anh không? Được rồi. Vậy là gia đình anh cũng đã quyết định rồi phải không ạ? Thôi, số tiền công của anh chắc chắn vợ chồng em sẽ trả cho anh ạ. Bây giờ anh Sung cũng đang ở ngoài thị trấn, anh ấy cũng ra đó để lấy tiền thuê nhà. Nên lát nữa em sẽ nói anh Sung sẽ chuyển tiền từ tài khoản sang cho anh ạ. Thì ra là gia đình nhà cô vẫn còn tiền. Thế mà khi nãy là cô nói cô không còn tiền nữa. Đó cũng chỉ là tiền của mẹ chồng em thôi chị ạ. Mẹ chồng em cho thuê nhà. Nhưng tạm thời hiện tại vợ chồng em không có tiền nên vợ chồng em cũng mượn tạm của mẹ chồng em thôi. Thôi Duyên ạ, cái số tiền công đấy thì cô cũng cứ cộng tất lại đi. Vâng, em cũng đồng ý. Rồi vợ chồng em sẽ cố gắng trả đủ ạ. Nhưng anh Pao này, em thấy anh cũng thay đổi nhanh thật đấy. Ngày hôm qua anh nói một cách, ngày hôm nay anh lại nói một cách khác nữa, khiến vợ chồng em cũng không biết đường nào mà lần cả. Nhưng chị Hiền đã quyết định như vậy rồi thì chúng ta cứ thống nhất là như vậy đi. Tiền công của anh cộng cả tiền anh thuê người đi tìm anh Sung, cộng cả tiền công của ngày hôm qua nữa, thì vợ chồng em cũng sẽ trả cho anh thôi. Thôi Duyên ạ, tôi cũng không còn cách nào khác đâu. Chuyện ngày hôm qua ấy thì tôi cũng chỉ đến làm giúp một lúc cho Sung thôi, nên ngày hôm qua coi như là không tính đi. Anh nói cái gì vậy? Anh làm một chút thôi thì cũng phải tính lửa ngày công anh làm việc. Thôi Hiền ạ, em đừng làm như vậy nữa. Làm như thế thì cũng có đáng quá không? Chẳng có đáng gì cả. Cho dù anh làm ít thì anh cũng phải có công của anh. Cứ tính lửa ngày công đấy anh ạ. Em cũng không biết là anh Pao làm có đến được lửa ngày không, nhưng chị đã nói như vậy, em cũng đồng ý là sẽ trả cho anh ấy một nửa ngày công đấy. Chị như vậy đã hài lòng chưa ạ? Như thế còn được. Thôi Duyên ạ, bây giờ Hiền cũng đã quyết định rồi, thôi thì cứ nghe cô ấy đi. Vâng. Thôi được rồi, bây giờ anh cứ về cộng đầy đủ cái khoản tiền nợ của vợ chồng em đi. Vợ chồng em sẽ cố gắng trả dần. Và kể từ bây giờ anh cũng đừng tới gia đình em để lừa dối vợ chồng em thêm một lần nào nữa ạ. Mà kể cả chị nữa, cũng đừng có lúc nào cũng thường xuyên tới gia đình em để nhắc đến khoản nợ đấy. Chị cũng thừa biết là vợ chồng em bây giờ cũng đang không có tiền. Anh Sung cũng mới đi sang nước ngoài để chữa bệnh. Con trai em cũng mới đi viện khám lại rồi. Chị biết thừa là chúng em không có rồi, tại sao chị vẫn cố tình tới để đòi tiền vậy? Chị không biết là chị đang dồn vợ chồng em đến bước đường cùng hay sao? Thôi Duyên ơi, cô đừng có nói như vậy nữa. Tôi vẫn muốn giữ tình bạn bè giữa chúng ta mà. Thôi, anh đừng nói gì nữa cả. Anh đừng bao giờ nhắc đến hai từ bạn bè trước mặt vợ chồng em. Như vậy anh có phải là bạn tốt không? Trong thời gian chồng em đi vắng, anh đã hứa những gì và nói những gì vậy? Đến lúc chồng em về và anh quay lại với chị Hiền, anh lại đối xử với vợ chồng em trái ngược hẳn với những gì anh đã nói vậy. Cô có quyền gì mà cô chỉ tay vào mặt chồng tôi? Làm như vậy cũng để nói rằng em cũng không muốn liên quan quá nhiều đến với gia đình chị nữa. Sau khi em trả hết khoản nợ này thì chắc chắn vợ chồng chị cũng không có thể tới đây được nữa đâu. Tôi cứ quyết định cho cô đúng một tuần nữa thu xếp đủ hết số tiền gửi lại cho vợ chồng tôi. Anh Sung cũng đã về đây rồi, chị cần gì thì cứ nói chuyện với anh ấy đi ạ. Anh Pao ạ? Không ạ. Anh về rồi ạ? Em là có chuyện gì vậy? Cũng may là anh về kịp thời. Anh về xem hai vợ chồng nhà anh Pao đến đây để làm gì vậy? Anh Pao lại đến gia đình nhà tôi lại đòi nợ tiếp sao? Đúng rồi đấy. Anh có tiền thì trả lại cho bọn tôi luôn đi. Anh lấy được tiền chưa? Nếu anh lấy được rồi thì anh hãy trả bớt cho nhà anh Pao đi, để họ không tới đây thường xuyên để làm phiền vợ chồng mình nữa. Mà dưới này, cái tuần trước là em cũng lấy tiền trước của họ để đi chữa trị cho con phải không? Vâng, hôm đó em cũng không có tiền, em cũng không biết vay mượn ai, em cũng chỉ nghĩ ra những người thuê nhà của mẹ mình thôi, nên em đến đó lấy trước một nửa số tiền rồi.
chắc hôm nay họ cũng chỉ đưa cho anh một nửa tháng thuê nhà thôi phải không ạ? Đúng rồi ạ. Tiền anh cũng lấy được về đây rồi. Mà anh Tao này, anh tới đây vẫn lấy tiền công của gia đình tôi nữa sao? Cậu Sùng, hôm qua thì hôm trước thì tôi cũng đã nói chuyện với cậu rồi là tao không lấy tiền công. Những ngày mà tôi đến giúp gia đình cậu làm nhà ấy, nhưng mà tôi về nói chuyện với Hiền thì Hiền không đồng ý, nên tôi vẫn quyết định là lấy tiền công. Cậu hãy thu xếp mà trả lại giúp tôi. Tôi cũng không ngờ là anh lại thay đổi nhanh như vậy đâu. Thôi anh ạ, anh ấy đã nói như vậy rồi thì anh ấy giúp vợ chồng mình thì anh cũng phải có công, nên vợ chồng mình cứ gửi trả đầy đủ cho vợ chồng anh ấy đi, để sau này tránh là chúng ta lợi dụng anh ấy lúc anh đi vắng ạ. Đây anh cứ cầm trước đây cho tôi, chỗ này là có 10 triệu. Đưa em cầm. Đây đó, chỗ này nó là 10 triệu. Đã đủ cho em. Vâng, đủ 10 triệu rồi anh ạ. Cậu Sùng này, cậu hãy thông cảm cho tôi nhé. Thôi được rồi, anh đã nói như vậy thì tôi sẽ trả hết nợ cho gia đình nhà anh. Mà Duy này, bây giờ vợ chồng mình còn nợ gia đình nhà anh ấy bao nhiêu tiền nữa chị? Hôm trước em có đưa cho chị Hiền 5 triệu, anh trả cho anh Pao trước 9 triệu, hôm nay 10 triệu nữa, và hôm trước là 482.000. Vậy là chúng ta còn nợ nhà anh ấy hơn 20 triệu nữa, cộng thêm cả tiền công của ngày hôm qua. Chúng ta cứ tính làm tròn lên là 20 triệu 500 nữa anh ạ. Mà anh Tao này, ngày hôm qua anh nói với tôi là anh làm giúp có một chút thôi mà cũng tính công sao? Đúng rồi đấy. Chị Hiền nói rằng lấy một nửa công anh ạ, nên chúng ta cứ trả đủ cho anh ấy đi, để không còn nợ nần gì với gia đình nhà anh ấy nữa. Thôi cậu Sùng ạ, cậu cứ thông cảm giúp tôi. Bây giờ Hiền đã quyết định như vậy rồi, tôi cũng không còn cách nào khác đâu. Thôi được rồi em ạ. Bây giờ chúng ta nợ gia đình nhà anh ấy hơn 20 triệu nữa. Anh sẽ cố gắng đi làm và trả nợ cho họ. Vâng. Mà anh Tao này, sau khi vợ chồng tôi mà trả nợ hết cho vợ chồng anh thì tôi cũng mong rằng anh đừng có tới đây nữa. Chúng ta sẽ cắt đứt tình nghĩa bạn bè, không liên quan đến nhau nữa cả. Thôi cậu Sùng ạ, cậu đừng có nói vậy. Chúng ta vẫn là bạn bè với nhau cơ mà. Anh Tao ơi, tôi rất sợ cái tình nghĩa bạn bè mà anh đã dành cho gia đình nhà tôi đấy. Vậy thôi, bây giờ chồng em cũng đã mang tiền và trả cho vợ chồng anh 10 triệu nữa rồi, thì anh chị cứ đi về đi. Khi nào vợ chồng em kiếm được tiền hoặc là vay mượn được thì vợ chồng em sẽ chủ động liên hệ tới gia đình nhà chị rồi trả lại cho gia đình nhà chị ạ. Thôi được rồi, bây giờ tôi cũng phải đi về đây. Bây giờ anh và Duyên cứ thu xếp làm sao trong vòng 1 tuần thu xếp đủ hết số tiền còn lại cho tôi nhé. Tôi sẽ không đến nữa đâu nếu mà mọi người trả đủ hết. Hơn 20 triệu làm sao vợ chồng em có thể trả được ngay cho chị được? Chị có thể dài hạn hơn được không? Không đâu, bây giờ tôi cũng đang rất cần tiền. Mọi người cứ lựa mà thu xếp sắp xếp công việc của mình ấy. Thôi mình về đi anh. Thôi tôi đi về đây. Thôi em ạ, được rồi, anh sẽ cố gắng đi làm để trả cho hai người họ. Chứ anh cũng không ngờ chúng tao lại nói là bạn bè với gia đình nhà mình đâu. Chúng ta đi về đi. Mà Hiền ơi, Dạ. anh làm như vậy thì có đáng với gia đình nhà họ quá không? Không đâu anh ạ. Anh phải thừa biết là bây giờ mình đang rất là cần tiền. Hơn nữa đấy cũng là đồng tiền của mình mà. Công sức của mình làm thì mình phải nhận về là phải thôi. Kệ họ đi anh. Nhưng mà chuyện ngày hôm qua ấy, lúc mà anh tới nhà Sung chơi, nói chuyện với cậu ấy và cũng chỉ làm giúp cậu ấy có 1 lát thôi. Vậy mà em lại nói với Duyên là tính nửa công. Như vậy thì anh thấy ngại quá. Ôi, anh không thấy ngại. Em còn chẳng ngại. Kệ đi anh. Mình cứ phải lấy tiền là đúng đấy. Nhưng mà em làm như vậy thì anh sẽ mất hết bạn bè đấy. Anh không có người bạn này thì anh có người bạn khác.
đâu phải chỉ riêng có mỗi mình họ đâu. Nhưng mà vợ chồng Sung và Duyên là người bạn thân nhất của anh đấy. Vâng, bạn thân của anh. Thế anh nói là bạn thân, bây giờ anh thử hỏi anh ấy mượn tiền của anh ấy để mà mình ra mua đất ngoài thị trấn, xem là họ có giúp mình không, thì anh sẽ biết ngay. Em cũng biết là gia đình họ cũng rất là khó khăn. Họ cũng là bạn thân của anh. Trước họ cũng có ý định là cho anh cái mảnh đất đó đấy. Bây giờ anh lại nhắc đến mảnh đất. Thế hồi trước anh mà nghe lời em thì có phải là mình đã có mảnh đất rất là rộng ở góc vườn của nhà Duyên này rồi không? Giá như anh mà nghe em, hồi trước anh đồng ý lấy mảnh đất này mà Duyên đã cho anh ấy, thì có phải là mình đã có tiền để mà mua cái mảnh đất ở ngoài thị trấn bây giờ mình ở không? Là vì mình bán mảnh đất này đi với số tiền anh vẫn còn từ hồi trước hơn 200 triệu. Thế là mình đủ, cái cuộc sống có phải thoải mái hơn. Bây giờ mình không phải đi đòi nợ vất vả như này không? Không bị người ta nói lại mình nặng lời không? Tất cả là lỗi do anh. Thôi, cho anh xin lỗi em. Thôi, bây giờ anh nói xin lỗi em thì cũng có ý nghĩa gì nữa. Thôi, dù sao thì hôm nay em cũng đã đến đây cùng anh, em cũng đã đòi được một ít tiền đây rồi. Thôi, bây giờ mình đi về đã đi anh.